Sức hút của thầy Pháp Hữu đối với các bạn trẻ trên kênh Con Đã Trở Về đang là trend và là niềm hạnh phúc lớn cho nhóm làm kênh chúng tôi. Vì vậy, chúng tôi tiếp tục đăng phần 3 chia sẻ của thầy Pháp Hữu về người thầy kính yêu, sư ông làng Mai, thiền sư Thích Nhất Hạnh. Trong tuần lễ tâm tang của thiền sư Thích Nhất Hạnh, các học trò yêu quý của thiền sư ở xa không thể về kịp. Trong đó có người học trò theo thiền sư nhiều năm, có nhiều tình cảm, nhiều kỷ niệm tình thầy trò, thầy Pháp Hữu. Trong lễ chung thất 49 ngày, quý thầy, quý sư cô ở xa đã tề tựu về chùa Từ Hiếu để tiếp tục chia sẻ ký ức về sư ông, người thầy, người cha yêu quý kính trọng của họ. Thật thú vị, quý thầy, quý sư cô đã dành nhiều thời gian cho thầy Pháp Hữu từ xóm thượng, làng Mai Pháp mới về, được khóc cười và hát rap để ngăn nước mắt trào ra, để tiếp tục vững bước mang thầy của họ đi về tương lai. Thầy Pháp Hữu hát rap trong lễ chung thất của thầy mình. Quý thầy, quý sư cô hát và nghe hát, nụ cười rạng rỡ trên môi, nhưng mắt lại ngơ ngớn lệ. Ok. Dạ, chúng con kính bạch sư ông, chúng con kính bạch chư tôn đức, chúng con kính thưa quý thầy, quý sư cô và toàn thể đại chúng. Thì con nhớ rằng năm 2009 sau khi xem Pháp Triển được xuất gia, thì lúc đó con mới đủ một cái band, thì con mới hát nhạc pop và nhạc hip hop. Và con nhớ cái mùa hè đó thì tụi con hơi liều một chút, thì thường phải hỏi phép các sư cha sư mẹ, nhưng mà khóa tu mùa hè bận lắm, cho nên các sư cha sư mẹ không có duyệt qua được, thôi tụi con đăng ký đại và tụi con hát. Và khi mà tụi con hát thì nhạc nó hơi thì các vị thiền sinh hơi lên và cũng nhảy theo cái bài hát. Thì sau đó có người đi mét sư ông, và con là trong những thi giả mà đi cạo gió sư ông mỗi 8 ngày một lần. Thì có cái ngày con lên thì sư ông mời con tới bàn, và sư ông nói con biết gì không, có người mới mét con đó. Thì con sợ lắm. Thì xong nói là cái vị đó mới thấy quý thầy, quý sư cô hát nhạc hip hop, và thấy đó không phải là tư cách lắm của một thầy, một sư cô, nhưng mà đó là quý thầy thôi, quý sư chú thôi. Và sư ông mới hỏi lại con, và con biết thầy trả lời làm sao không? Thì con nhìn xong, thì xong nói thầy trả lời, nhưng mà đó là đạo Phật của thầy đó. I've been looking at the stars in the distance. I've been looking in my heart for resistance. I've been searching in the self for existence. All alone by myself, reminiscing underneath the Bodhi tree. But it isn't only you and I, collective energy. How it's supposed to be. I hope to be the ocean tide with my spirit open wide, standing on a mountaintop, see the world with open eyes. I was so surprised, kid, wishing on a little star. Thì sau khi xong nói cái câu đó, con nhẹ, và con rất là cảm thấy được thầy hiểu được thế hệ mới. Thì chúng con xin phép chư tôn đức, chúng con xin phép quý thầy, quý sư cô, chúng con hát cái bài này. Thường thì chúng con phải có nhạc cụ và có nó mới đi theo được. Thì trước khi tụi con rap, tụi con xin được rap một cái bài nó gọi là The Show Goes On, có nghĩa là The Show Goes On, cuộc chơi luôn luôn phải tiếp tục. Thì nó nói về là gặp khó khăn gì dù sao đi nữa,
mình luôn luôn phải tiếp tục. Cái đó là cái ý của cả cái bài này luôn. 1, 2, 3. Alright, already the show goes on all night till the morning we dream so long. Anybody ever wonder when they would see the sun up? Just remember when you come up, the show goes on. Alright, already the show goes on all night till the morning we dream so long. Anybody ever wonder when they would see the sun up? Just remember when you come up, the show goes on. Had you ever had the feeling that you was being had? Don't that stuff that makes you mad? They treat you like a slave, put chains up on your soul and put whips up on your back. They be lying through their teeth, hope you slip up off your path. I don't switch up, I just laugh. Put my kicks up on their desk, then affected by their threats, then get busy on it. See, that's how that PV raised me. That's how my teacher raised me. That glittering may not be gold. Don't let nobody play me. If you are my homeboy, you never have to pay me. Go and put your hands up when times are hard. You stand up. It's you the man, cause the band that the fans trust. So even if the band, I still never show my plans. No. Alright, already the show goes on all night till the morning we dream so long. Anybody ever wonder when they will see the sun up? Just remember when you come up, the show goes on. Alright, already the show goes on all night till the morning we dream so long. Anybody ever wonder when they will see the sun up? Just remember when you come up, Show goes on. yeah, all 1 in the air night. for the people that ain't here, 2 in the air for the father that's there, And 3 in the air for the kids in the ghetto, 4 for the kids that don't wanna be there, none for the people try to hold them back, 5 in the air for the teachers not scared to tell those kids that's living in the ghetto that the people holding back that the world is theirs. Yeah, yeah, the world is yours. I was once that little boy, terrified of the world, and now I'm on a world tour. I would give up everything, even stop a world war. For these ghetto girls and boys I'm rapping around the world for. Africa to New York, Haiti then I detour, Oakland out to Auckland, Gaza Strip to Detroit. Say hip hop only destroy. Tell them look at me, boy. I hope your son don't have a gun and never be a D-boy. Alright, already The show goes on all night till the morning we dream so long. Anybody ever wonder when they will see the sun up? Just remember when you come up, the show goes on. Alright, already the show goes on all night till the morning we dream so long. Anybody ever wonder when they will see the sun up? Just remember when you come up, the show goes on. So no matter what you into, no matter what you into, no matter what you see when you look outside your window, ground grass or green grass, picket fence or barbed wire, never ever put them down. You just lift your arms higher, raise them till your arms tired. Let them know you're there, that you're struggling, surviving, that you're gonna persevere. Yeah, ain't nobody leaving, nobody going home. Even if they turn the lights out, the show is going on. Alright, already the show goes on all night till the morning we dream so long. Anybody ever wonder when they will see the sun up? Just remember when you come up, the show goes on. Alright, already the show goes on all night till the morning we dream so long. Anybody ever wonder when they will see the sun up? Just remember when you come up, the show goes on. Alright. Yeah. Chúng con cảm ơn sư ông, cảm ơn Chúa Tôn Đức, cảm ơn đại chúng đã cho chúng con hát. Việc con chia sẻ con được bao lâu bà thầy? Cũng khá nhiều thời gian đó. Dạ. Dạo này con là mít ướt, con dễ khóc lắm. Mà hồi nãy sư em Thao Nghiêm bắt đầu khóc là con sợ rồi, con sợ bị lây. Nhưng mà may quá nhờ hát nó đổi được cái CD ở trong lòng. Con xin được chia sẻ những cái kinh nghiệm và những cái thời gian con được với sư ông. Thì con muốn hôm nay con chia sẻ về cái tình người của thầy,
Tại vì con rất là may mắn con được làm thị giả thầy gần 15 năm. Khi con mới xuất gia thì đó là lúc làng Mai mới mở cửa để nhận các vị 13, 14, 15, 16 tuổi vào. Trước đó thì có sư cô Mẫn Nghiêm và sư cô Kính Nghiêm. Nhưng mà tự nhiên trong năm 2001 có nguyên một nhóm qua muốn xuất gia. Thì con nhớ lúc đó đại chúng cũng hơi phân vân là có cho phép hay không. Và có nên cho các vị trẻ này có nên đi học hay không. Vừa là người tu và vừa đi học. Thì con nhớ là đại chúng họp rất là nhiều. Thì sau sư ông nghe buổi họp thì xong nói nếu mà các cháu này được chấp nhận thì không đi học ở ngoài trường. Bởi vì các cháu này đã bỏ học ở ngoài để mà vào làm người xuất gia thì phải học Pháp, phải học giới luật uy nghi và phải học làm một người mới trong cái đời sống xuất sĩ. Thì xong cũng nói là bởi vì các cháu như là một cái tờ giấy trắng và mình cần tăng thân vẽ trên cái tờ giấy trắng đó. Còn nếu mà các cháu này mà đi ra trường học ở Sicole hoặc ở Bergerac thì sẽ bị ảnh hưởng rất là nhiều từ xã hội ở ngoài. Thì con rất là mang ơn sư ông dạy chúng con và dạy tăng thân như vậy. Thì vì con nghĩ rằng nếu mà con không được ôm ấp bởi cái lòng của tăng thân thì con sẽ không có thành công trong đời tu. Thì vì con rất là dễ thu hút những gì xung quanh con và con sẽ rất là dễ bị ảnh hưởng. Sau khi con xuất gia được cỡ 1 tuần rưỡi thì con xuất gia trong mùa an cư tháng 2. Thì bữa đó thì giả của sư ông gặp con và nói là sư ông muốn gặp con. Và con được nghe thường mà sư ông mà muốn gặp riêng á là xong la hoặc là xong đang cần nhắc nhở là mình mới tu học chưa có đàng hoàng thì thầy mời vào để thầy cào gió. Thì con vô con run lắm, con mới 14 tuổi à. Và xong rất là con không biết cái danh từ tử tế nó có đúng không? Thầy very proper, thầy rất là tuy mình rất là nhỏ nhưng mà thầy cũng treat mình như là người lớn vậy đó. Thầy cũng coi mình như là người lớn. Thầy mời mình ngồi, thầy pha mình một ly trà. Thầy mời mình trà uống mà con vừa uống mà con run dễ sợ luôn. Thì sư ông mới bắt đầu xong nói con bây giờ con mới 14 tuổi à. Thì trong những năm tháng sắp tới á, cơ thể của con sẽ bắt đầu thay đổi rất là nhiều. Và nếu mà con có những câu hỏi gì hoặc có những cái sợ hãi gì trong cái sự lớn lên của con á, con đừng có sợ tới hỏi thầy. Hoặc là con có các sư cha, các sư anh gần con mà muốn biết gì về cái sự thay đổi của thân của con á, thì con cứ tới con hỏi. Và khi mà xong chia sẻ như vậy thì xong dùng cái danh từ tiếng Anh đó là you're gonna go through puberty, là con sẽ bắt đầu thành đàn ông. Thì khi mà sư ông hướng dẫn con và xong mở cho con cái cánh cửa mà con có sợ hãi gì thì con cứ tới với thầy hoặc con tới các sư anh. Thì trong lòng con đã thấy con đã có một người thầy mà cũng là một người cha tâm linh, và không phải là chỉ lo về pháp của con nhưng mà còn lo tới cái sự thay đổi và cái sự phát triển của con như là một con người. Thì con nhớ cái tình đó, tại vì thầy có thể nói một sư anh, một vị lớn ở trong chúng dạy cho con, nhưng mà chính bản thân sư ông xong mời con vào và xong hướng dẫn con cái đó. Thì tới ngày hôm nay con cũng nhớ tới cái giây phút đó, và nó cho con thấy là thầy tuy là thiền sư nhưng mà thầy luôn luôn để tâm tới các học trò từng ly từng tí, từ cái pháp cho tới cái ăn cho tới cái mặc. Lâu lâu thầy thấy có một số các thầy các sư cô mà mặc đồ cũ á, thầy kêu tụi con xin thủ quỹ phát lấy tiền để mua thêm áo mới cho tăng thân. Hoặc là mỗi năm thì sư ông cũng tại vì xong được cúng dường nhiều đồ thì xong lâu lâu xong sẽ lấy
những cái áo ấm, áo lạnh, và xong để cho quý thầy tới và lấy, và mọi người lấy một cái giữ kỷ niệm. Nhưng mà đó cũng là cái lòng mà con thấy là cái lòng của thầy luôn luôn thầy hướng tâm của thầy tới tất cả các học trò, và cái đó con rất là cảm động. Và trong những năm 2010 và trở lên thì làng Mai phát triển rất là nhanh. Thì sau đó có Bát Nhã thì các thầy các sư cô xuất gia rất là nhiều, và tu viện ở làng thì không có đủ phương tiện. Và làng Mai thì sư ông là bắt đầu từ một cái nông trại, chuồng bò, chuồng gà. Thì thiên đường có là thiên đường chuyển hóa, là tại vì hồi xưa đó là một cái chuồng bò, và chính sư ông, chính đại chúng phải phải chuyển hóa những cái nhà đó thành những cái nơi tu học. Thì đó là cái lịch sử của làng, và từng ly từng tí sư ông luôn luôn để tâm để mà gây quỹ. Và con được thấy sư ông viết rất là nhiều thư pháp để xong bán để mà xong gây quỹ cho đại chúng. Thì luôn luôn con thấy trong cái quá trình mà con làm thầy giả cho sư ông á, là trên hết đó là học trò của thầy. Thầy luôn luôn thầy để tâm tới cái hạnh phúc, cái khổ đau, cái khó khăn. Và trong những năm đó là những năm mà sư ông thấy đại chúng học hành nhiều quá, không có đủ hạnh phúc, lo về công việc thôi, và bắt đầu nội kết, bắt đầu giận nhau. Thì xong mới tự tìm cái cách làm sao mà đại chúng có thêm hạnh phúc. Thì xong mới tạo ra những cái pháp môn như là họp hạnh phúc. Xong dạy từng ly từng tí là quý thầy, quý sư cô phải họp hạnh phúc làm sao, phải nuôi cái đại chúng làm sao. Tại vì sao thầy luôn nói là đối với thầy, đại chúng mà có tình huynh đệ và sisterhood là tình huynh đệ luôn, tình tiểu muội là cái gì cũng possible hết, là cái gì cũng được hết. Thì đối với thầy cái đó luôn luôn là đỉnh cao. Và lâu lâu thầy sẽ mời đại chúng đi ngắm trăng với thầy. Và thầy có hoa quỳnh, rồi bắt thầy giả viết thiệp mời nó con rồi. Dạ thầy, dạ ok. Ai đó đang làm gì bỏ công việc đi lên đây uống trà ngắm hoa quỳnh với thầy. Xong rồi có những lúc tuyết rơi, thầy kêu đại chúng ngưng công việc đi ra chơi tuyết với thầy. Thì đối với con, những cái giây phút đó thì con hơi coi thường. Nhưng mà bây giờ thì có nhiều việc hơn. Thì con thấy những cái giây phút đó là những cái bí quyết để mình giữ được cái quân bình, và mình giữ được cái tình của mình với anh chị em và với các thầy các sư cô lớn ở trong đại chúng. Một hình ảnh thật đẹp, thật mới lạ, đúng như câu của Thiền sư Thích Nhất Hạnh nói với các học trò của mình. Đó là đạo Phật của thầy đó. Thầy đã đến đây đem tình thương gieo vào thế giới. Thầy đã đến đây đem ánh sáng soi đường con đi. Thầy là núi cao vững kiên giữa ngàn giông bão. Thầy là bóng mát che chở cho đàn con thơ giữa cuộc đời.